Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh bò rễ tre, bánh bò hấp hay là bánh bò nướng gì cũng ngon luôn, mà mình không có cần dùng chảo, không có cần đến lò nướng. Bánh rất là nhiều rễ tre, dai mềm và trong, ăn thơm ngon lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng nắm lá dứa sắc nhỏ ra, sau đó thì các bạn cho vào cối sinh tố mình xay cho nó nhanh ha. Thêm nước vô, các bạn xay xong rồi thì mình lọc nó lại. Cái phần này chọn lá dứa già vậy nè thì nó mới đậm màu. Tiếp theo thì mình dùng ở đây 300g bột gạo thì lường bằng 2 chén ăn cơm cái loại bột gạo lọc dạng hạt. Thì mình dùng cái hiệu này, các bạn dùng loại mịn cũng được luôn. Bên đây là 150g đường và 250ml nước dừa tươi cùng với 250ml nước lá dứa xay. 1 muỗng cà phê men khô, thêm chút muối. Rồi các bạn sẽ cho hết 2 chén bột gạo vô trong thau nha. 1 muỗng cà phê men tương đương 4g. Nước lá dứa 1 chén và nước dừa tươi cũng là 1 chén luôn. Thì tổng cộng mình dùng 2 chén bột và 2 chén nước. Nhưng mà nước thì các bạn lường cho nó hơi lưng nha, đừng có dung quá là bánh nó không có được ngon. Mình cho hết cái phần nước lá dứa vô luôn nè. 1 chén thì mình nhồi là nó vừa luôn á, nó không có bị quá khô đâu. Các bạn nhồi từ từ ha. Nhồi vậy nè để cho phần bột của mình nó mịn hơn. Chọn được cái bột gạo lọc này thì làm ra cái bánh bò nó sẽ có nhiều rễ tre, nó dai ngon hơn so với mình làm cái loại bột mịn. Mình nhồi cứ nhồi đều vậy nè. Các bạn nhồi ít nhất cũng khoảng 10 phút nha. Nhồi đến khi nào mà mình thấy ở trong bột nó chảy lõn, mình cầm lên tay tự động nó chảy xuống thì bột của mình nó mới được. Còn mà nhồi ít quá thì bánh nó không có nhiều rễ tre đâu. Cái bước này thì nhồi cũng giúp cho bột của mình nó nở một phần, thì chút nữa mình ủ nó nhanh lắm. Bây giờ mình để gần cho các bạn xem ha. Những cái bong bóng nhỏ nhỏ vậy nè, nó có nhiều ở trong bột thì bột của mình đã nhồi đạt rồi. Còn nếu mà các bạn nhồi mà chưa có bong bóng này thì cứ tiếp tục mình nhồi. Bây giờ sẽ đậy lại ủ từ 1,5 tiếng cho đến 2 tiếng đồng hồ. Trong thời gian này thì mình đi nấu nước đường nè. Cho hết phần đường, phần muối vô cùng với 1 chén nước dừa tươi. Thì hai loại mình dùng là 500ml. Nếu mà các bạn thích cho cái bánh của mình nó dai nhiều thì mình dùng khoảng 450. Tổng cộng gồm nước lá dứa và nước dừa tươi. Nấu để cho đường nó tan ra thì nước dừa của mình vậy là được rồi nè, tắt bếp. Quay trở lại thau bột, nãy giờ mình đem phơi nắng 1,5 tiếng đồng hồ rồi đó. Bột nó sẽ nở lên gấp đôi lúc ban đầu và các bạn thấy ở trong bột nó xốp lắm. Mình làm vậy thì bánh của mình nó mới ngon. Rồi mình sẽ cho hết cái phần nước dừa tươi, mà nhớ là phải để cho nó thiệt là nguội ha. Trong thời gian mà ủ bột là các bạn cho lên bếp mình nấu là vừa. Đợi khi mà bột nó nở là nước đường của mình nó cũng nguội. Chứ nước đường nóng thì nó chết men. Thì men của mình nó không hoạt động thì bánh nó không nở. Khuấy cho thật là đều lên. Sau đó thì các bạn sẽ đánh bột nha. Cái bước này thì mình làm khoảng 5 phút. Giúp cho bánh của mình tạo thêm cái rễ tre. Cứ khuấy đều vậy nè. Cái nước lá dứa mình trộn vào trong bột thì bánh của mình nó thơm. Rồi bây giờ mình sẽ đậy kín và mình ủ thêm 1 tiếng đồng hồ nữa. Sau 1 tiếng đồng hồ là được rồi. Bột nó sẽ nở hơn nhiều. Các bạn khuấy lên mình thấy có những cái bong bóng nhỏ nhỏ đó. Nó có nhiều ở trong bột và bột mình thấy nó sẽ xốp hơn nhiều Vậy là nó được rồi nè. Có nắng thì các bạn cứ phơi nắng ha, thì có thể ngâm ở trong cái thau nước nóng. Sẽ lọc nó lại qua cái rây để cho bảo đảm phần bột của mình nó mịn hơn. Rồi cho vào trong cái ca có cái mỏ nhọn dễ gót bột. Khuôn hôm nay mình dùng là cái khuôn bánh bông lan chống dính. Khuôn này thì các bạn mua ở trong cái giỏ hàng ở góc dưới màn hình ha. Mình sẽ làm nóng khuôn bằng dầu ăn, một lớp mỏng thôi. Khi khuôn nó nóng, mình để ở mức lửa thấp. Sau đó thì các bạn hãy gót bột vô. Và mình đừng có gót nó đầy quá nha. Trừ hao chút nó còn nở lên nữa đó.
Gót xong hết á, thì cứ để yên, mình để cho nó sủi bọt lên vậy nè. Thì đây á, chính là rễ tre. Rồi á, sau đó các bạn hãy đậy nắp lại, đừng có đậy sớm quá. Nướng á, thì các bạn canh lửa nhỏ nhỏ vừa vừa, mình nướng từ 5 phút đến 7 phút là nó chín. Bây giờ mình kiểm tra nha, thấy nó vàng đều ở bên dưới là nó chín rồi. Còn nếu mà các bạn á, không canh lửa coi chừng nó dễ khét á, các bạn cứ để lửa ở mức thấp thôi, xung quanh nó sẽ nóng đều luôn á, cái khuôn bằng gang. Sau đó bây giờ mình sẽ lấy bánh ra nha. Bánh có màu xanh nhìn bắt mắt nè ha. Lấy bánh ra thì các bạn xếp nó qua bên đây. Thì bánh bò này á, nó có cái độ dai ngon, mình không có sợ nó bị xẹp đâu. Nếu mà làm bánh bông lan á, thì các bạn để chồng nó lên vậy thì sợ nó bị xẹp mất cái hoa văn đẹp của cái bánh. Làm tương tự tiếp nha. Các bạn cứ để ở mức lửa thấp, đừng có cao quá là được à. Nướng này nhanh lắm. Nướng chút xíu là xong à. Đậy nắp chút xíu là mình đã nướng xong hết hoàn toàn cái phần bột bánh rồi. Chỉ với 2 chén bột mà ra rất là nhiều bánh luôn. Cái khuôn nhỏ nhỏ mình nhìn thấy nó cũng ngon bắt mắt, ăn nó lại không có bị ngán nữa nè. Kết hợp thêm cái mùi thơm ngon từ lá dứa. Bánh bò mà làm cùng với nước dừa tươi á, thì các bạn ăn nó ngọt và nó ngọt thanh. Nó ngon hơn so với mình làm nước lọc. Còn nếu mà thích béo á, thì các bạn thay nước dừa tươi bằng nước cốt dừa ha. Hoặc là thích cái bột của mình nó màu trắng á, thì các bạn dùng hoàn toàn bằng nước dừa tươi và nước cốt dừa luôn, không có cần dùng nước lá dứa. Bánh nướng á, thì nó cũng thơm mà, cho chút xíu nước lá dứa vô để tạo thêm cái hương thơm ngon nữa. Đó, các bạn thấy cái bánh ngon ha, dai mềm và rễ tre nó trong veo à. Cái bánh nó từ trên xuống dưới rễ tre đầy luôn, không hề bị chai. Có độ mềm và độ xốp là 500ml chất lỏng cho vào thì mình thấy bánh của mình nó vừa ngon nè. Bánh nướng thì các bạn để nguội, nó sẽ hơi khô hơn so với bánh hấp, nhưng mà nó thơm hơn. Công thức này thì mình áp dụng luôn bánh hấp cũng ngon luôn nha, cũng làm tương tự vậy thì cho vào trong khuôn hấp à. Bánh bò thì quan trọng nhất chính là cái bước các bạn nhồi bột. Mình nhồi cho kỹ, ủ bột nó đạt thì bánh nướng lên nó sẽ ngon. Còn các bạn làm mà bột nó chưa tới mà đi nướng là nó sẽ bị chai, chưa có rễ tre nha. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình nha. Và mình có bán thêm cái sản phẩm ở góc dưới màn hình. Các bạn tham khảo và mua ủng hộ mình nha.